Xin chào cả nhà, có bao giờ các bạn để ý đến anh chàng, hay cô nàng hàng xóm sống cạnh nhà mình không? Thật tuyệt khi cô hàng xóm nhà bên là một cô gái xinh đẹp lại là diễn viên phim AA nổi tiếng. Ý tôi là những bộ phim chỉ cần hình, không cần thoại ấy. Hà không dài dòng nữa và sẽ nói ngay tên phim nhé, Cô nàng hàng xóm, bộ phim tình cảm lãng mạn sản xuất năm 2004. Cậu học trò Matteo, thanh niên nghiêm túc, con ngoan trò giỏi, là hội trưởng hội học sinh của trường. Thành tích trường học thì ngon đấy mà thành tích trường đời thì chả ra làm sao. Thế nên thời học sinh của cậu trôi qua là những ngày dài miệt mài đèn sách, vô vị đến nỗi anh chàng không biết phải viết gì vào kỷ yếu của mình. Thôi thì đành ghi dấu thành tích quyên góp 25.000 đô la, để giúp đỡ học sinh Việt Nam sang đây du học. Nhìn đàn anh khóa trên đi quẩy cùng các cô bạn gái, Matteo ước gì mình có thể mạnh dạn làm một điều gì đó, thật đáng nhớ trong quãng đời trai trẻ của mình. Vì muốn giành học bổng của Georgetown dành cho sinh viên ưu tú nhất, Matteo tranh thủ chuẩn bị bài thi của mình ngay cả khi anh ấy đi đổ rác. Cô nàng áo đỏ xuất hiện, thì ra là hàng xóm mới của anh. Mê mẩn nhìn cô em ngon nghẽ, anh chàng va cả vào thùng rác ven đường. Không thể tin nổi, một con bé xinh cực đang ở cạnh nhà tao. Ôi trời ơi, nàng đang thay đồ. Matteo tắt vội điện thoại và cắm mắt vào khung cửa sổ ngôi nhà đối diện. Bắt gặp có kẻ trộm nhìn, cô gái đến gặp phụ huynh thằng nhỏ. Đây là hàng xóm mới của chúng ta, Daniel. Hóa ra cô nàng không hề ton hót gì với bố mẹ anh về việc làm xấu xa của chàng. Lấy cớ mình vừa dọn đến và chưa quen đường. Tóc vàng nhờ thổ địa, Matteo đưa cô ấy đi dạo xung quanh. Vào kèo, cứ ngỡ mỡ dâng miệng mèo, ai ngờ chim non xa lưới. Đúng là con mắt nó hại cái thân, nhìn chi một phút mà thân điêu tàn. Lột sạch anh chàng, nàng quăng anh xuống con phố sầm uất nhất rồi phóng đi. Đúng như ao ước, anh chàng đã có một đêm đáng nhớ. Đang loay hoay chưa biết phải làm thế nào để về nhà, thì cô nàng quay lại cứu anh một bàn thua trông thấy. Từ thù thành bạn, cả hai đi ăn và trò chuyện rất vui vẻ. Khi biết Matteo là thanh niên nghiêm túc chưa từng có bạn gái, tóc vàng thấy hiếu kỳ và muốn làm quen với anh bạn ngây ngô, người mà trong thế giới của nàng rất hiếm gặp. Dù đã bật đèn xanh nhưng lính mới vẫn không dám hôn nàng. Cả hai từ biệt nhau ra về. Từ dạo đó, cậu học trò bắt đầu tơ tưởng đến cô hàng xóm. Từ một học sinh gương mẫu, anh chàng cúp tiết đi chơi cùng nàng. Cả hai đột nhập vào hồ bơi của một biệt thự gần trường. Khi hai anh chị đang định hôn nhau thì chủ nhân ngôi nhà xuất hiện. Thì ra là thầy hiệu trưởng đáng kính của trường cậu. Ông thầy tưởng mình hoa mắt vì không thể tin rằng thằng học trò yêu dấu dám làm chuyện tày trời đến vậy. Mạnh dạn đưa người đẹp đến tham dự bữa tiệc do bạn mình tổ chức. Matteo khóa môi người đẹp trước sự thán phục của lũ bạn thân. Sau chuỗi ngày vui vẻ bên cô bạn mới, Matteo bàng hoàng khi biết tin hóa ra người mà mình hẹn hò lâu nay lại là một diễn viên phim X nổi tiếng. Nhìn cô bạn gái trong phim, anh chàng phát điên với cách mà các diễn viên khác chạm vào nàng. Khi về đến nhà, thấy Daniel đang ngồi với mẹ mình. Những hình ảnh trong phim cứ ám ảnh anh chàng. Thậm chí, Matteo còn hoang tưởng về việc bạn gái vui vẻ với bố và mẹ của mình. Trong đầu anh lúc này chỉ toàn là tiếng của cô nàng, vì thế anh không nghe thấy những lời cô nói. Đêm đó, khi cả hai đi dạo, anh đưa nàng đến một nhà khách rẻ tiền và cố chuốc say cô. Biết người yêu đã phát hiện ra công việc mà mình giấu kín từ lâu. Daniel giải thích rằng cô không nói với anh về công việc của mình, vì cô chỉ muốn có những phút giây hẹn hò với anh như một người bình thường. Cách mà anh ngọt ngào, tôn trọng cô là điều hiếm hoi mà cô nhận được. Đau lòng, cô gái bỏ đi. Ngày tháng trôi qua, Matteo không thể quên được cô gái nhà bên, anh lại mò sang chỗ nàng. Đang định nói lời xin lỗi để nối lại tình xưa thì một người đàn ông lạ xuất hiện. Tưởng cô nàng đã ấm êm bên người yêu mới, cậu học trò bỏ ra về. Hóa ra người mà anh gặp chỉ là một tay đạo diễn, anh ta đang muốn thuyết phục cô nàng tham gia một bộ phim. Tại trường học, để giáo dục giới tính cho học sinh, thầy cô giáo đã cho tụi nhỏ xem một bộ phim hướng dẫn nhàm chán đến nỗi lũ học trò chẳng thèm ngó ngàng gì đến. Ngày hôm sau, Matteo đến thăm Daniel, anh thấy cô nàng đang chuẩn bị tham dự buổi ra mặt phim tổ chức tại Los Angeles. Anh ngỏ ý muốn cô hoàn lương để quay lại sống cuộc đời bình thường như bao cô gái khác. Nhưng nàng trả lời anh, đây chính là con người mà cô vốn có. Không bỏ cuộc, Matteo tập hợp lũ bạn, cả bọn kéo nhau đến Los Angeles. Cậu học trò đến gặp cô gái Phong Sương, anh xin lỗi cô, và thú nhận rằng cô là điều tuyệt vời nhất đã xảy ra trong cuộc đời anh. Cô gái buồn bã rời khỏi sân khấu. Trên đường rời đi, một đạo diễn phim khác gặp cô và muốn hợp tác cùng nàng, nhưng tay đạo diễn xấu xa kia đã tìm mọi cách để ngăn cản. Hắn sợ mất con ngỗng đẻ trứng vàng cho hắn. Matteo đưa nàng tờ giấy mà cô đã vẽ tặng chàng trong lần đầu gặp mặt và nói rằng cô xứng đáng với những điều tốt đẹp hơn thế này. Ngày hôm sau, cô hàng xóm tìm gặp Matteo, cô cảm ơn anh vì đã tin tưởng cô và hứa với anh sẽ tham dự vũ hội cuối năm cùng anh ấy.
Cay cú vì cô diễn viên ăn khách của mình bỏ việc, tay đạo diễn tìm đến gây khó dễ với Matteo. Hắn lừa anh uống thuốc và thực hiện một vụ trộm ngớ ngẩn cho hắn. Hắn còn đánh cắp luôn 25.000 đô, mà anh chàng đã huy động được cho việc cấp học bổng. Vì quá yêu cô hàng xóm, cậu học trò đã rơi vào bẫy của gã đạo diễn cáo già. Cậu học sinh gương mẫu ngáo thuốc, anh thuyết trình bài dự thi của mình trong bộ dạng kỳ quặc. Tuy không giành được học bổng nhưng anh chàng đã giành được trái tim người đẹp. Để kiếm lại 25.000 đô, cặp đôi quyết định quay một bộ phim đen về chủ đề lễ hội tốt nghiệp tại trường của Matteo theo đơn đặt hàng của một hãng phim. Janine huy động tất cả bạn bè đồng nghiệp của cô đến trường nơi Matteo theo học. Đến phút cuối cùng, cậu học sinh đã quyết định thay đổi toàn bộ kịch bản của bộ phim, để làm một bộ phim hữu ích mà lũ học trò đang cần. Một video giáo dục giới tính và nó tốt hơn nhiều so với video mà các trường học đang sử dụng. Thầy cô chúc mừng công việc của Matteo, và hiệu trưởng cũng vậy. Ý tưởng này lan truyền và bán rất chạy, khiến Matteo trở nên giàu có. Ăn mừng trên chiếc limousine sang trọng, cuối cùng, Matteo và Daniel đã có lần thân mật đầu tiên. Mọi thứ thật sự rất tuyệt. Matteo đã có quá nhiều điều đáng nhớ và không biết phải viết điều gì trước trong kỷ yếu của chính mình. Tóm tắt đến đây thôi, các bạn hãy xem phim để mãn nhãn với các khung hình nóng bỏng, và tự mình cảm nhận cái hay của bộ phim nhé. Mến chào tạm biệt tất cả các bạn. À, đừng quên đăng ký và cho Hà một like nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều.